Đấy bạn, đây là sau khi mình trồng xong hoàn thiện ha. Mình cố định rất là chắc chắn. Và trên đây phủ một lớp rêu mỏng. Tận dụng một cái bình cái hũ trồng cây ban công cũ để trồng những cây Captiva. Đây là một tác phẩm nó chơi chứ thật ra sự ra nhìn mấy bạn nhìn thấy cũng đẹp đúng không? 3 cây ha, vô một chậu. Thì hứa hẹn những cái với cái diện tích cũng không rộng lắm và cũng không nhỏ, hứa hẹn những cây lan này nó sẽ nhảy được rất là nhiều con. Mình mời mấy bạn xem cùng mình chi tiết cái video mà mình đã thực hiện những cái tác phẩm này như thế nào ha. Chào các bạn yêu hoa lan, lại là mình Cù Súc Lộc đây. Thì hôm nay tiếp tục với cái chủ đề là chăm sóc cây lan. Mình sẽ hướng dẫn các bạn chăm sóc hướng dẫn các bạn trồng những cái cây Captiva như thế nào để cho nó phát triển thật là tốt và nhanh phát triển là cái nhất. Cái hai là nó không chiếm diện tích nhiều khi mà mấy bạn ở nhà phố giống như mình á. Thì mình hôm nay mình sẽ tiến hành mình trồng nó vô trong cái bồn chậu mà trồng cây ban công đó bạn. Thì mình sẽ tận dụng cái cây này, cái chậu này để mà trồng ba cây Captiva vô một cái chậu này ha. Thì trồng vô cái chậu này nó khác với trồng vô cái chậu như thế này nha bạn. Tại vì những cái chậu như thế này ở dưới rễ nó ở dưới phần đáy nó rất là thông thoáng. Thì cái chậu này thì nó không có được thông thoáng như thế. Và đặc biệt là Captiva, những cái dòng lan mà có cái giả hành to, phình to da giống như Captiva, những cái hành phình to da giống thế này nè, thì các bạn phải lưu ý không được để nó quá nhiều ẩm ướt, quá nhiều nước sẽ dẫn đến cái rễ lan của chúng ta bị thối và chết cây. Thì mời các bạn cùng mình xem chi tiết cái cách mình trồng và chỉnh sửa cái này để mà mình tận dụng mình trồng lan ha. Đây là những cây Captiva mà khi mấy bạn mua trên mạng về nó như thế này, nó có những cái rễ già hồng ra phía ngoài như thế này. Thì để tránh ảnh hưởng thì mấy bạn sẽ cắt trước cái phần này khi mà nó còn trong cái bầu, để khi mấy bạn kéo ra nó không bị vướng lại á. Cắt bỏ hết cho mình, xong rồi mấy bạn kéo ra, kéo nhẹ tay thôi ha. Thì Captiva trồng thì nói chung là mấy bạn trồng kiểu gì thì nó cũng sống được hết, nhưng mà quan trọng là cái cách bố trí cái giá thể của nó, giống như hôm bữa cái video trước mình có chia sẻ đó. Bố trí cái giá thể đây, những cái rễ mà nó bị nó dài quá đó hoặc là nó bị héo đó thì mấy bạn nên cắt bỏ hết cho mình ha. Bố trí cái giá thể nó như thế nào? Bố trí cái giá thể của nó ở phía dưới á, là mấy bạn phải bố trí những cái giá thể to, có độ thông thoáng và thoát nước tốt. Và ở phía trên là những cái giá thể nhỏ, giữ ẩm. Ở đây mấy bạn thấy người ta trồng người ta bán, người ta trồng toàn là bằng cái sơ dừa băm nhuyễn này. Đây nè, cái sơ dừa băm nhuyễn không này, thấy không? Thì hôm bữa mình có làm một cái video hướng dẫn cho các bạn rồi, những cái cây lan Captiva đó. Thì cũng lưu ý các bạn là khi trồng Captiva thì các bạn đừng nên tưới nước quá nhiều, khoảng 3-4 ngày mấy bạn tưới lần nó vẫn được. Những cái cây lan mà nó có cái giả hành to á, giả hành to tức là cái cục này nè các bạn, đây nè, tức là cái cục này nè, là mấy bạn nó trữ nước, những cái đó là nó trữ nước, mấy bạn không nên tưới nước nhiều. Giống như thủy tiên rồi đó các bạn, thì nó cũng có những cái giả hành to giống như thế. Những cái lan thủy tiên rồi đó các bạn, thì nó cũng có cái giả hành to giống thế này nè, nó trữ nước. Thì các bạn trồng những cái loại lan mà có cái giả hành to giống như vậy á, thì các bạn không nên tưới nước nhiều, khoảng 3-4 ngày tưới nước một lần. Hoặc là khi nào mà các bạn thấy cái giá thể nó khô hẳn luôn thì các bạn tưới. Thì cũng xin nói luôn, rút kinh nghiệm từ kinh nghiệm trồng lan rất là nhiều lần. Thì mấy bạn khi mà bạn mua những cái lan trên mạng về á, các bạn không nên lấy hết tất cả cái giá thể ra ha. Lấy hết tất cả cái giá thể ra thì nó sẽ làm cho cây lan của chúng ta mất sức và lâu phát triển hơn.
Chúng ta chỉ nên cắt bớt cái bộ rễ là cái nhất, cắt bỏ bớt những cái rễ bị hư thối là cái thứ hai. Có một số bạn ở trên mạng hướng dẫn là cắt bỏ hết những cái rễ này xong rồi treo ngược lên, tưới ngày 2 lần. Khi mà nó đâm ra những cái rễ nhỏ nhỏ thì nên đem trồng, giống như trồng ngọc điểm á. Thì cái đó thì cũng được, nhưng mà mình thì mình trồng rất là nhiều lần rồi. Điển hình như cái cây này đây, để mình lấy cho. Điển hình như cái cây hồ đẹp này của mình nè, đây là mình không có cắt hết giá thể, không có cắt hết rễ, mình chỉ cắt một phần và chừa lại một nửa cái giá thể đó các bạn, và trồng thì nó phát triển cực kỳ tốt. Các bạn thấy là biết rồi ha. Rồi tiếp tục đi vào cái chủ đề chính là những cái chậu như thế này. Những cái chậu như thế này là những cái chậu trồng cây ở trên ban công á, thì ở dưới đây nó không có những cái lỗ, có những cái lỗ này nhưng mà nó thoát nước rất là ít, thì chúng ta buộc chúng ta phải phét ra ha, phét ra nhiều thật là nhiều lỗ, phét ra nhiều thật là nhiều lỗ dưới cái đáy này và những cái lỗ méo bên hông này nữa, để cho rễ nó là ở dưới đây là thoát nước, và phía trên đây để giúp cho cái bộ rễ nó được thông thoáng. Thì để mình phét một lỗ cho các bạn xem. Cái này rất dễ phét thôi, mấy bạn dùng những cái kéo nhọn giống vậy nè, mấy bạn ngoái vô, nói chung là ngoái vô cái lỗ càng to càng tốt. Tại vì cái lỗ mấy bên hông này á là không phải là dùng để thoát nước, mà giờ làm cho cái rễ lan của chúng ta nó được thông thoáng. Nếu mấy bạn có những cái mũi khoan mà khoan gạch men á, cái khoan mà 21 hay là 27 gì mấy khoan gạch men để người ta đi ống nước á, thì mấy bạn khoan lấy mũi khoan đó, mấy bạn khoan thì nó sẽ nhanh hơn. Mình không có nên mình dùng cái kéo. Rồi, để mình tắt video mình khoan hết xong rồi mình sẽ quay lại cho các bạn xem nha. Đây là mình phét xong rồi nè bạn. Những cái lỗ ở dưới phần đáy mấy bạn nên phét to to xíu. Ngoài cái mục đích là thoát nước, nó còn làm cho cái thông thoáng cái phần ở dưới cái gốc lan của chúng ta. Tính nhau phét nãy giờ phét mấy cái này đau tay quá. Thì trong cái lỗ này á, nó có cái này, nó có cái phần này, mình sẽ bỏ cái phần này ra luôn để cho nó đỡ tạo độ thông thoáng. Thì hôm nay mình sẽ trồng mấy cái Captiva này với cái sư dừa, cái vỏ dừa đó mà. Vỏ dừa này thì mình đã ngâm nước và rửa lại rất nhiều nước cho lúc trong rồi. Còn cái phần ở dưới do cái chậu này nó quá to thì mình sẽ độn ở dưới đây những cái lớp xốp ha. Cái thứ nhất là giúp cho cái bộ phần dưới đáy của nó luôn được thông thoáng là cái nhất. Cái thứ hai là tiết kiệm được cái vật tư. Các bạn bẻ những cục to to á, các bạn cho nó nằm đều ở xuống dưới, giống như cái video trước mình có chia sẻ đó. Những cái giá thể nằm ở phía dưới của cái lớp chậu, cho dù các bạn trồng trong những cái chậu này hoặc là những cái chậu treo gì cũng vậy, đặc biệt là Captiva thì các bạn nên bỏ ở dưới những cái giá thể thật to và lên trên là những cái giá thể nó nhỏ dần. Các bạn, mình bỏ cho nó qua hết mấy cái lớp lỗ này luôn nha. Thì đối với cái giá thể trồng lan á, thì thật sự ra cái giá thể đó cây lan của chúng ta nó không có hút những cái chất dinh dưỡng trong cái giá thể đó đâu. Thì trồng lan này trồng bất cứ trong cái gì mấy bạn cũng có thể độn xốp được hết. Thì có những cái là như trồng trong những cái chậu treo á, thì chúng ta treo ở trên thì chúng ta dòm ở từ dưới lên á, thì những cái lớp xốp đó mấy bạn thấy nó trắng trắng thì nó xấu thôi, chứ thật sự ra thì độn xốp trong bất cứ cái chậu nào cũng được hết các bạn. Các bạn lựa những cái củ to, những cái vỏ dừa to á, các bạn để một lớp ở dưới ha. Cái này của mình chắc bị hiếu rồi nè, do cái chậu này của mình nó to quá. Và những cái vỏ dừa nhỏ nhỏ thì mình để ở trên. Các bạn cũng có thể để than củi luôn cũng được, để sau cũng được hết, miễn sau là ở dưới là nó không thoáng là được hết. Đây, đối với những cây Captiva như thế này thì các bạn cứ để vào bình thường,
Giống như video lần trước mình lưu ý với bạn á, là để cái phần đáy này nó cao hơn cái mặt chậu ha, cao hơn khoảng 1 đến 2 cm thôi, không cần cao quá. Các bạn cho vỏ dừa xung quanh. Cái phần mà sát trong cái rễ giống như thế này nè, thì mấy bạn nên cho những cái vỏ dừa nhỏ hoặc là vỏ hông. Cái phần sát trong cái rễ á mấy bạn, những cái vỏ dừa nhỏ lúc nãy chúng ta lấy trong cái chậu ra đó, thì mấy bạn cứ cho lại vào ha, để mình trồng xong xuôi 3 cây này. Mình sẽ cho tiếp đây những cái cây nhỏ thế này, nó có những cái chồi non như thế này, thì để chút xíu chúng ta sẽ để ở mấy trên mặt ha. Cái này nó bị gãy ra chứ không phải là mình cố tình mình lấy. Các bạn trồng như thế nào cũng được hết, mình chỉ lưu ý các bạn là để cái phần gốc của nó cao hơn cái mặt chậu tí xíu là được ha. Bạn cố gắng lấy những cái vỏ dừa cũ hay là những cái vỏ hông nhỏ, các bạn chàng sát vô trong cái phần rễ ở mấy trong ha, sát vô hết cho mình là được. Cái này nó sẽ làm tăng cái độ ẩm thêm cho cái cây lan của chúng ta. Hoặc là mấy bạn có thể lấy một chút xíu, mình sẽ lấy một ít giếng mình bỏ ở cái rìa của nó đó bạn, rìa xung quanh này nè, cho nó tăng cái độ ẩm cho cái cây lan của chúng ta ha. Rến rừng thì mấy bạn mua rất rẻ, nửa ký chỉ có 10 mấy ngàn thôi. Nửa ký mấy bạn đừng mua nhiều quá, nửa ký là một bịch rất to luôn. Mà đến rừng thì mấy bạn chờ mục đích mấy bạn chỉ giữ ẩm sơ sơ thôi, chứ mấy bạn đâu có trồng nó được. Mấy bạn thấy nó rất yếu đúng không, dỗ là nó ngã. Một chút xíu nữa mấy bạn nhất định phải cố định nó lại mới được nha các bạn. Giống như cái video trước mình có chia sẻ đó, thì trồng xong cái lan gì thì mấy bạn cũng phải cố định nó lại cho nó không bị lung lay trước gió là cái nhất. Cái hai là bộ rễ nó ổn định, thì lúc đó thì cái lan của chúng ta cái bộ rễ nó mới mau phát triển được. Đây là cái giả hành hồi nãy nó bị rớt ra nè, thì mình cũng sẽ chim nó vào đây luôn cho nó nằm phía trên, các bạn đừng có cho nó nằm phía dưới nha. Đây là cũng tạm gần hoàn tất rồi nha bạn, nhưng mà còn một bước rất quan trọng, chúng ta sẽ cố định nó lại. Hồi nãy mình có phép những cái lỗ đây nè, đây để mà chúng ta sẽ luồn những cái cọng dây gút xuyên qua những cái lỗ này để chúng ta cố định cái lan của chúng ta, cái gốc lan của chúng ta thật là chắc ha, nó không có bị lung lay trước trời gió. Để mình cố định một cây cho mấy bạn xem ha. Thì tại mình mấy bạn ấy thì nếu mấy bạn mua thì mấy bạn mua những cọng dây gút dài á thì nó sẽ đỡ tốn hơn. Còn của mình cái này có sẵn nên mình xài cọng dây gút cũ, cọng dây gút nó hơi nhỏ tí. Mục đích mình luồn vô mấy trong này là để mình siết chặt nó lại luôn các bạn, siết đè cái gốc nó xuống luôn đó ha. Siết đè các bạn né, đừng có đè xuống cái rễ của nó nha các bạn, đè nó xuống luôn ha. Để mình làm một cây cho các bạn xem xong rồi cái này thì cái cọng dây gút của mình nó ngắn quá nên nó hơi hao, tính nha 4 cọng. Mấy bạn có thể dùng những cái cọng dây khác cũng được, nhưng mà không được dùng những cái cọng dây như dây dải ha, hạn chế dùng những cọng dây dải, những cọng dây mà thấm nước đó. Trong quá trình này thì chúng ta sửa cho lại cái gốc cho đẹp tí xíu nha.
mấy bạn siết chặn nó xuống luôn, không có sợ nó chết đâu, mấy bạn cứ yên tâm. Đó, siết lại như thế này là nó đã cứng rồi ha, cứ ngắt cái bộ rễ ra nè, đó thấy không. Đây là sau khi mình đã cố định cái thân nó chắc chắn rồi đó các bạn. Những cọng dây gút này mà khi mà cái cây lan của chúng ta nó ra rễ nhiều rồi, nó ổn định á, thì chúng ta có thể cắt bỏ, không cần phải để lại ha. Mục đích của những cọng dây này là không cho nó lung lay trong cái giai đoạn đầu. Trong cái giai đoạn đầu mà cây của chúng ta nó chưa có rễ, không lung lay thôi chứ không có gì hết. Sau khi được như thế này rồi á, thì mấy bạn nếu mà có trong rừng á, trong rừng giống như của mình vậy nè, các bạn mua lan thì các bạn mua sẵn, mua luôn nửa ký, chỉ có 15.000 nửa ký thôi. Các bạn giải một lớp mỏng thôi nha các bạn, để nhằm nó tăng cái độ ẩm cho cây lan thôi, đừng có giải nhiều quá cũng không tốt. Giải xa xa cái phần gốc của nó ra. Đây là mình trồng xong rồi nha các bạn. Thấy cũng khá là ok đúng không, rất là cứng cáp. Khi các bạn trồng xong như thế này rồi á, thì mấy bạn sẽ để vào những nơi mát nha các bạn, hạn chưa để cho ánh nắng được nha. Captiva thì nó chịu được nắng trực tiếp nhưng mà không nóng quá được. Nhưng mà trong cái giai đoạn mới này thì mấy bạn để trong bóng mát và không tưới nước, khoảng 1 đến 2 ngày hãy tưới nước sau ha. Tại vì những cái rễ lan mà lúc nãy chúng ta cắt á, thì nếu mấy bạn gấp, mấy bạn tưới nước sớm quá thì nó có thể dẫn đến những cái rễ lan đó nó bị thối, thì rất là tiếc cho một cái tác phẩm đẹp của chúng ta ha. Rồi thì cuộc sống thật mình cũng xin kết thúc video ở đây luôn. Chúc các bạn có những cái chậu lan thật là đẹp và luôn xanh tốt. Chào tạm biệt. Nếu mấy bạn thấy hay thì hãy cho mình xin một like ha, một đăng ký kênh, và là nếu có ý kiến nào khác thì comment bên dưới video để cho mình cũng như mấy bạn khác rút kinh nghiệm ha. Rồi chào tạm biệt các bạn.